Hello everyone, welcome back to Amanda channel. Hope you have a wonderful days. I'm in New Orleans, Louisiana, one of the most of the listed food city and always exciting city in United States. Today we are going ultimate food tour of the old French Quarter of New Orleans. I'm going to share with you in this video. Hello cả nhà. Hôm nay Amanda sẽ dẫn cả nhà tới du lịch một trong những thành phố ở tiểu bang Louisiana là New Orleans. Thì Amanda sẽ share với cả nhà video Amanda sẽ đi đâu nha. Ok, bắt đầu mình sẽ đi. Thì cả nhà thấy không đó, thì cái thành phố của Louisiana thì nó là một trong những của tiểu bang Louisiana. New Orleans đó, là một thành phố mình, nếu mà ai mà có đi ngang qua Louisiana đó thì cũng nên ghé lại để đi du lịch thăm New Orleans. Xíu nữa Amanda sẽ dẫn cả nhà tới coi nhà hàng seafood đó, thì trong đó sẽ có những cái món gì thật là ngon, thật là đặc biệt nha cả nhà. Cả nhà ơi, ở đây còn gọi là French Quarter, là của trong thành phố New Orleans, là chỗ mà mọi người đi du lịch đó cả nhà. Thì cả nhà thấy không, bây giờ thì tất cả mọi người rất là đông đó. Một khu du lịch phải nói rất là đẹp, phải không cả nhà đó. Bây giờ mình đang đi dạo ở phố đi bộ của New Orleans đó cả nhà. Đẹp đó, cả nhà thấy không? Ở ngoài trời hôm nay lạnh, nhưng mà mọi người đi chơi rất là đông, đến từ nhiều nơi. Bây giờ Amanda đang đi kiếm một trong những nhà hàng nổi tiếng của French Quarter, nhà hàng seafood đó cả nhà. Thì chút xíu nữa cũng tới nơi rồi. Amanda sẽ quay cảnh ở trong cho cả nhà thấy nha. Đây cả nhà, đây là nhà hàng mà Amanda nãy giờ Amanda nói á, là nhà hàng seafood á, là nổi tiếng á. Để Amanda đi vô trong rồi coi trong này nó có những cái món ăn đặc biệt gì nha cả nhà. Đã vô được vô trong nhà hàng rồi đó. Thì đây là rượu
Blood and Mary. Còn cái này thì làm Beda thì sẽ không biết luôn, giống như nước chanh vậy mà nó có rượu á. Tại vì cái nhà hàng này thì nó rất là sang trọng á. Rồi cái người mà chạy bàn á, họ rất là nhiệt tình á. Rồi tại vì lần đầu tiên Amanda cũng vô đây, rồi Amanda thật sự cũng không biết phải order cái gì đó, thì cái người chạy bàn thì họ sẽ khen hết, lo hết cho Amanda những cái món gì mà ngon á, chút xíu nữa sẽ ra từ từ á, Amanda sẽ throw lên cho cả nhà thấy. Giờ Amanda sẽ thử coi thử cái này gì nha. Mời gia đình. Cái này nó giống như nước chanh vậy đó, nhưng mà nó có rượu, uống chua chua mặn mặn thì nó có rượu trong này. Mình làm mời cả nhà nha. Mình làm thử cái món đầu tiên coi. Now he's going to do in Nashville for Cigna Leadership Development. Okay. For Cigna leadership development. So he'll kind of. Nó giống luôn. Basically, Gỏi tôm. Gỏi tôm ăn statistics, results, là xét vậy. they can influence Phải ăn chanh đó hả? development drugs and also Đằng phía chân đi cô. Lần đầu tiên Amanda ăn những cái món này nha. like people with health concerns. Nó nồng giống như là Sa bì. nó nồng lên tới mũi, lên tới ốc luôn á cả nhà. Wow, chảy nước mắt luôn. Biết. Cái món này mà ăn mà ai mà đang nghẹn mũi ha, ăn vô là nó nồng lên luôn á. Thịt ghẹ. Cái này là codfish không? It's great feeling for the first time and you certainly don't want to move it because it wakes them up. Ngon, béo, ngon. How's everything? Everything good. Thank you, it's awesome. Of our dogs. Rồi cái này là Casey, need a little extra heat on there. Yeah, we go. Thank you, sir. đây là thịt ghẹ này cả nhà. He'll get on our belly and actually go and bend on top of. Cái này là gì? Oyster. Fried oyster. Just like that. He Blizzard, not Snowball. Snowball's Cái này là but Blizzard jumps up, wants to be held, and I'll just do this. I'm gonna help him. Yeah, it's a busy look. You want me to walk you around? He's gonna. How old? 8 months. Is he walking out? He's already walking at 8 months? Okay. He's just causing trouble. Yeah, if he was walking, then he's excited. ngon, béo. I played soccer for 20 years. I can dodge everything. There you go. Kids are my specialty. Grab that beer, Andrew, while you're there. Đây cả nhà, mình họ mới vừa đem đồ ăn ra đó. Cái này là thịt vịt. Còn cái này là thịt bò steak mà ở trên nó có ghẹ đó. Để em làm thử coi như thế nào nha. Mời cả nhà cùng em bà nha. So guys, all I have is the A1 sauce. That's good. So Thank you very much.
for work, they get to go to work versus staying at home. Sao? Cái này cái gì á? Thịt vịt này nhà hàng này làm ăn ngon ghê luôn á, con nhầm. This is so delicious. This is rice. This is the duck meat. Yeah. This is so delicious. What do you call this? They duck. I know it's a duck, but what is it? Maple glazed duck with dirty rice. Dirty rice. With the dirty rice? Yep. Okay. So you got the leg quarter, that's the breast. They will roast that down and slice it, finished off with a caramelized glaze. This is so delicious. Thank you. And the ribeye, I did a little bit extra. I put a Creole Meunier butter sauce on it. That's how New Orleans people do steaks down here. Thank you. You bet. Nãy giờ quên rồi. Đây cả nhà, nãy giờ Amanda order được đồ ăn rồi đó. Thì cái này là thịt vịt. Còn cái này là thịt bò mà ở trên nó có thịt, nó có ghẹ đó cả nhà. Để Amanda ăn thử nha. Mẹ nói là trong những cái nhà hàng nó làm thịt gà, vịt này ngon dữ sợ. Nó kêu là dirty rice, này là cơm á, nó trộn chung với thịt vịt luôn. Rất là ngon luôn á cưng nè. Mình thử cái đùi. Ngon quá. Yeah. Rất là ngon, nhà hàng này ăn rất là ngon. Cái đứa sốt ngon quá. Nó thử thịt bò. Thịt bò mà nó bỏ ghẹ ở trên đó cho nhau. Bò. Qua đây. Wow. Very good. Nhà mình đó, ai mà có dịp đi New Orleans là nhất định phải ghé nhà hàng này ăn thử nha. Thì nên là sẽ cho cả nhà thấy tên của nhà hàng. Cái hôm nay là cho cả nhà dễ đọc hơn. Whoever come to New Orleans, stop by Fresh Quarter, and don't forget to try to this restaurant. This is so delicious, fancy restaurant, and the best service ever. Pretty good? Yes, sir. Thank you. I got oysters coming out just now. All right, thank you. You want me to cook that up for you more? No, No, we you good. good. Temperature I okay like on it like that? that. Yes. Thank you. The service của nhà hàng này rất là good luôn á cả nhà. Tại vì một cái nhà hàng sang trọng á, thì cái service của nó cũng khác hơn những cái nhà hàng bình thường á. Cái thịt vịt nó rất là ngon luôn. Lần đầu tiên
tiên mà nhà mà Amanda ăn steak mà có Thịt ghẹ. thịt ghẹ ở trên. Không thiệt, lần đầu tiên. Chị có dùng ở New Orleans, Louisiana. This is my first time. It's steak with the crab mix topping. Make sure it look good on the camera. Thank you. Oyster What do we call Rockefeller. this? Oyster Rockefeller. Okay. So you take the lemon, square it on top, broiled oysters with cream Rockefeller spinach. Very similar to this cream spinach, but the difference is that this one has herb saint in it, so it gives an more herbal flavor. Thank you very much. Be careful. Cả nhà thấy không? Cái này là con oyster, con hào sống á, mà nó bỏ rau xanh gì ở trên này nè, nhìn thấy lạ lắm ha. Mà nghe nói là cái này cũng là Nổi tiếng. nổi tiếng. Đấy, chị hay I'm gonna to try this oyster. And here, this is the best oyster ever. Let me see. What do I have to do? Squeeze the lemon. That's what he say? If you want, you don't have to. No, but he's saying. You have to squeeze the lemon like this. No, that's good. That's good. That's good. Mình phải bỏ miếng chanh lên trên sò sống á, cả nhà để mà ăn. Nhưng mà để mình sẽ ăn thử coi cái món này nó như thế nào, mà nghe nói nó rất là đặc biệt luôn. Nha. Cả nhà thấy không? Gần cái camera cho thấy. Ha. Đó. It's good, honey. Oh yeah. Ngon, nó lạ. Pretty good. Yes. Thank you. Use the bread to scoop that. Oh, really? Yeah. Let me try. Yep. Make it flat. Squeeze it flat. No, like this is good. And then like a spoon. Like spoon. Yep. Perfect. Yeah. Good. Yes. Thank Steak you. good. Everything good. Thank you very much. Hôm nay được ăn những cái món mà mình chưa bao giờ ăn. Rất là ngon luôn á nha cả nhà. Nếu mà cả nhà có câu hỏi gì, thắc mắc gì về cái nhà hàng này á thì cứ comment bên dưới rồi Amanda sẽ trả lời cho cả nhà nha. Steak ngon. Thì order cái này nó kêu what do you call with this? I'm gonna tell you after I'm done. Cafe. Oh, cafe what? Sorry. Oh, that's awesome. Mấy cả nhà thấy không? Fire. Cafe Lạ quá. fire. Cafe fire. Cafe fire. Món này lạ quá chừng ha. Hả? Để một hồi nữa cái người mà làm đang đứng làm đó thì để họ nói với Amanda coi cái này là cái gì rồi Amanda nói cho cả nhà biết nha. I'm gonna tell you later what's going on right now. Okay. Cinnamon, orange, lemon, the starry anise. Stir it done with brandy liqueur. Let's cook down. Light it on fire. Reduce the level. Add more sugar. That's how you reduce it.
And then you put the coffee to top the fire off. And then Cái món này cả nhà thấy lạ quá ha. Cái này là cà phê rồi nó bỏ nào là lá cộng Huế vô rồi chanh. You say cinnamon and lemon and what is it? What else? cinnamon, lemon, orange, coriander. Cam. Leave Nhà thấy extra in không? case. Thank you very much. Well, enjoy. Thank you. And what is it? Bread pudding. Bread. So bread pudding is done with bread, whipped cream, and then they Banana. do brulee bananas with cream sauce. Thank you. Thank you very much. Rồi bây giờ cái này á, để Amanda uống thử coi cái ly này nó như thế nào nha. Ok. Cà phê này á nó có cái vị đắng, ngọt ngọt và nó có cái mùi rượu. Thì nó có, nói chung tổng thể là vừa mùi chanh, mùi lá Huế rồi mùi cam giống vậy đó cả nhà. Thì uống thì nó giống như là nó làm thì nó hơi lạ, mình thấy đặc biệt thôi, chứ uống thì nó cũng ok thôi, chứ cũng không đến nào mà ngon lắm đâu nha. Cũng được. Rồi cái này thì bánh chuối á, để mình ăn thử. Cả nhà thấy không? Pudding, banana pudding. This is very good. This is good. Not too sweet. Cái này ngon lắm nha cả nhà. Nó không có ngọt lắm mà ăn nó rất là ngon luôn á. Giống ở trong á, cái bánh này là bánh chuối á, giống như bánh bông lan mà bánh chuối trong này nè. Đó. Nó không phải là vị ngọt lắm nhưng mà nó uống chung. Nói chung ra cái món này thì nó đi chung với cái này thì nó hợp với nhau, là tại vì cái này nó đắng như là cà phê, còn cái này là bánh ngọt đó, cho nên uống nói chung là hai cái hợp lại rất là ngon. Bắt đầu là Amanda sẽ ăn. Hay hồi đó giờ thật sự là Amanda không có thích ăn ngọt đâu đó, nhưng mà cái bánh này nó rất là đặc biệt luôn á nha cả nhà. Cà phê, uống cà phê cả nhà. Whoever come to this restaurant, just try this banana pudding. This is so delicious. Not too sweet. You like white wine? No. Okay. A light red? I have a Durham Pinot Noir. I don't eat sweet, but this is so delicious. This is so good. I don't like sweet, but this is good. Yeah. Some people get a little ice cream on the side, vanilla ice cream. Really? They have the ice cream too? Yeah, we got coffee ice cream and vanilla. Oh. And sorbet, cranberry sorbet. Thank you. We try for next time. Cái bánh này á cả nhà, nó ngon lắm luôn. Cái vị nó béo, nó thơm cái mùi chuối, mà nó không phải là quá ngọt. Ha. How it tastes? Good. You like it? Yeah. And coffee. Đúng. Ăn cái này uống cà phê vô, nó hòa vị với nhau rất là đều. Nó cân bằng cái level lại. Yeah. Hôm nay Amanda ăn được một bữa ăn rất là ngon, mà nói chung ra hồi từ nhỏ tới giờ thì Amanda cũng đi cũng rất là nhiều nhà hàng. Thì mỗi nhà hàng thì nó có một cái món ăn riêng của họ.
Đó. Giống như nhà hàng này thì những cái món ăn riêng của họ rất là ngon đó. Đó. Amanda hôm nay được thưởng thức những món lạ. Thì nếu mà cả nhà mà có đi tham quan, đi du lịch mà có đến Louisiana đó thì nhớ ghé New Orleans ha, thì ghé chỗ French Quarter đó, rồi đi vô trong cái phố đi bộ đó, rồi nhớ ghé vô quán này á để thưởng thức những cái món ăn lạ đó. Hợp khẩu vị, cũng hợp khẩu vị với người Việt Nam mình lắm đó. Thì người ta được mới bốc cái chữ của nhà hàng ở để sau. Amanda sẽ in cái chữ trong cái video á, của Amanda, chữ và cái địa chỉ cho cả nhà mình biết á. Thì Next time I try banana ice cream. next time we're gonna try. Different flavor. He say if we add to the ice cream, it's very good. Oh yeah. Not that good. Not that good. Yeah. No, I think this Yeah, this is good. is Yeah. the way it should be. I Perfect. like If you it. want though. ice cream should go on the side. Okay. Thank But you. this is a full setup. Thank you very much. Thank you. Yeah. Thì nói chung ra thì hôm nay Amanda cũng may mắn thì ghé đến một cái nhà hàng phải gọi là rất là sang trọng đó. Rồi được một người chạy bàn á, rất là niềm nở tiếp đón ân cần đó cả nhà, thì Amanda cũng vui đó. I'm just so happy to stop by this restaurant. The waiter is very friendly, and whoever come to New Orleans French Quarter, stop by this restaurant and try all the food over here. It's so delicious, and yeah, everything is very good. Thì video của Amanda, video của Amanda thì chỗ ăn này á, thì Amanda sẽ tạm dừng nha. Rồi Amanda sẽ đi ra những cái chỗ nhà hàng khác, đi ra phố đi bộ để coi có những cái món nào nữa thì Amanda sẽ quay cho cả nhà xem nha. Đó. Gặp lại cả nhà chút xíu nữa ha. Giờ tiếp tục đi. Tiếp tục ăn rồi sẽ đi shopping all day mà. Đó, Tiếp rồi tục ăn ha. Chưa không nổi. đây này cả nhà, Amanda quay hết nguyên một cái nhà hàng mà nãy giờ Amanda mới vừa ăn xong á cho cả nhà thấy ha. Nhà hàng này thì nói chung ra mình đi vô đây á thì mình cũng phải bận đồ lịch sự đó, là tại vì nhà hàng sang trọng đó cả nhà. Đó. Nó có một cái phòng để cho mà người ta làm tiệc á, đó là người nào cũng phải bận đồ vest. Thank you very much and you have a good day. Thank you. Thank you. Truly a pleasure. Take Thank care you. of yourself. I see you next time, okay? Absolutely. Thank you. With my parades, you know, I'm working a lot, so I don't really have time to go and hang out. But you know, go out there. Should have some out here tonight or during the week. Thank you and nice to meet you. Thank you. Bye. Very nice. Have a nice day. Bye-bye. Thank you. Ok cả nhà ơi, bây giờ Amanda đang đợi xe bus á, để người ta chở mình đi dạo vùng quanh ở French Quarter á, để mà nếu mà mình thật sự mà mình đi bộ á thì nguyên một ngày luôn mình cũng đi không có hết đâu, tại vì cái chỗ này lớn quá đó. Thì đó, bây giờ chiều xe bus chuẩn bị tới đón mình á. Thì nếu mà ai mà có dịp đi Louisiana
đi tham quan, nhớ ghé New Orleans French Quarter nha, khu du lịch đó thì rất là vui đó. Thì cả nhà thấy không, bây giờ càng về chiều á thì càng rất là đông, quá chừng xe luôn đó. Rất là vui. It's too many people right now. Xe bus chuẩn bị tới rồi. Đây. Ok cả nhà ơi, bây giờ xe bus tới rồi đó. Giờ tới giờ Amanda đi lên xe bus nha. Where you want me to sit? Wherever you would like. So this is it. This is just going to be Right six here. people today. So Oh, just 6 people? y'all are welcome to sit wherever you like. Okay. Where you want to sit? Look, man, they sit right here. Okay. I tell you what, if y'all want to go Let like me- kind of in the middle, yeah. Thank you you. go back a row or two, you get, Right you here? get more of a full width. Right here? Okay. Yeah. Rồi bây giờ mình là đi lên trên xe bus ngồi rồi đó. Awesome. Well, welcome aboard, everyone. My name is Andrew. I'm going to be your guide today. So a little bit about me. I used to tell people that I'm a New Orleanian by choice. I am really more of a New Orleanian by accident. I was never supposed to be. I'm going to show up in a second, and we're going to move on up. So just so you know, on the other side of the building right here is the Mississippi River, if you have not seen it yet. It's pretty hard to miss. It's the largest river in North America. It's the 4th largest river in the world. Now, before this place was colonized by the French, when the natives were here, they called it Bulbancha. And Bulbancha in English roughly translates to many tongues. Because of all the waterways around here, you have people coming through to do a lot of trading from different areas. And so, many tongues, thus Bulbancha. That's where the name came from. Now, to your left here, this is the Pentalba building. And they're on each side of Jackson Square. So Michaela Almonaster was Baroness du Pentalba. When she was 2.5 years old, her father died. She was the sole heir to his massive fortune. Money lady. Yeah. So she hits her early teens, it's time for her to be married. Not because she's in love, that's not how marriage was about back then. It's about consolidating your wealth and power. So she's married to her cousin, and they're off to live in France. Well, her father-in-law, who's also her uncle, big fan of her, not a big fan of her money. One day he walks into the parlor, pulls out a pair of dueling pistols in a point-blank range. He shoots her 4 times. She survives. Loses her left breast. Loses 2 of her fingers, but her hand to block the bullets. Yes, he... Bây giờ bắt đầu là xe So, bus đang chạy nha cả nhà. Yeah, he walks to the next room, takes his own life. And then she comes back here to kind of set up shop and starts building on her wealth. And she builds these, which are among the oldest apartment buildings in America. Now to your left here is going to be Jackson Square. St. Louis Cathedral on the far side. That is the oldest continuously operating cathedral in America. The statue in the middle there, that we're going to see in a moment, is of Andrew Jackson. He became beloved in New Orleans by leading troops to victory at the Battle of New Orleans, which ended the War of 1812. Kind of. War was technically already over, they just didn't know it yet. Word traveled slow in those days. But that's what propelled him onto national fame and eventually the White House and the $20 bill. Now, on either side of the cathedral, on the right is the presbytery, and on the left the cabildo. The presbytery was the government building, the religious building, that's where the priests lived. And the cabildo, on the left side of the cathedral, was the government building. And that is where the Louisiana Purchase was signed. Now they're both museums run by the state, one on the history of Hurricane Katrina and one on the history of Mardi Gras. They're both well done, I recommend them both. Up here on your right, you're gonna see this place, Cafe Du Monde, world renowned for its beignets and chicory coffee. We're gonna take, you see that line? Oh no, that looks no fun. Guess what? We're gonna take you to an even better beignet spot with an even shorter line. Mà đúng đợi vậy đó. These are my new friends, and I want to show you all the cool stuff. All right. Out later. Now, coming up here in a moment, we're going to see this gold statue. Lady on that statue is Joan of Arc. We love Joan of Arc in New Orleans. We're a bunch of Francophiles. Joan of Arc's birthday is on January 6th. So that is also 12th night, the first day of Carnival that leads up to Mardi Gras. So every year on January 6th, the first parade of the year is the Crew of Joan of Arc, which marches through the French Quarter in celebration of her life. That's what Mardi Gras is about? No, Mardi Gras is, and we'll talk a little bit more about it later, it's a pre-Lenten festival, so it's mainly a Catholic holiday. So Lent is about fasting and Mardi Gras about feasting. So. Now here to your right, this red building is the studios for WOZ.
which is our listener-supported community radio station, playing New Orleans music around the clock at 90.7 FM and around the world at wwoz.org. On the left is the French Market. And until about 40, 50 years ago, this is where you would come in the mornings to eat your fresh food, your fresh produce, your seafood right out of the Gulf, for your homes and for your restaurants. It's obviously changed gears now, and it's more like shops and cafes, usually some live music during the day. Definitely a daytime activity. This all wraps up by about 6 p.m. And then you're going to see down on the far end, it's a little bit more like a flea market. So if you're looking for an inexpensive place to get a souvenir or just some knickknacks and doodads and whatnot, down here's a good place for cái này that. là chợ trời đó nha cả nhà. Coming up on your left is going to be a big red Wow. building, and that is the old U.S. Mint. Has not been a mint since 1909, but if you ever stumble upon a coin with an O stamped on it, it was made here. It's now a museum run by the state and is dedicated to the history of jazz music. So the French Quarter is 13 blocks by 6 blocks. And we are right here in the corner. So when we make this turn, we're going to go from one edge of the French Quarter to the other as we're on Esplanade Avenue. So when we make this turn, the left side of the street will be the French Quarter. The right side of the street, the Marigny. And the next street on your right is Frenchman Street. Frenchman Street has the largest concentration of live music clubs in the city. About a dozen clubs in a 3-block stretch. So you can come on down, take advantage of those open container laws, see what catches your ear. Jazz, funk, soul, rock, reggae, all come out of these doors. Now, over the next few blocks, we're going to see a couple of historical markers. One of those is for the slave trade here in New Orleans. New Orleans, one of the largest slave trade markets in America. Within blocks of where we are now are the offices of literally dozens of buildings whose sole purpose was the buying, selling, and trading of other human beings. One of those being a man named Solomon Northrop. He was a free man from New York. He was a farmer and a musician. He was in Washington, D.C. playing a concert. While there, he was drugged, kidnapped, and sold into slavery. And this building over here to your right on the corner, that A-frame, that is not that building, but that is the spot where he was held before he was sold. He spent a dozen years on a plantation here in Louisiana before a Canadian man worked with New York authorities to give him back his freedom that he was born with. He wrote about that, and those memoirs became the book and the hit movie 12 Years a Slave. Now, the neighborhood to your right is the Marigny, and it was an enormous plantation. The owner died, left it all to his 15-year-old son, Jean-Bernard Xavier Philippe de Marigny de Mandeville. We're just going to call him Bernard. Now, he's only 15, and suddenly he's owning all this land and has buku cash. Well, at the time, though, he had 3 passions in life: drinking, gambling, and women. So he had run through a good bit of his fortune, needed to raise funds for other endeavors. He starts dividing the plantation up into lots and selling them off. Becomes the first of our downriver suburbs. This is a faubourg, the Faubourg Marigny. Now, every time he would sell a few of these lots, he would have to name a new street, and some were named Aspirational, Hope Street, Music Street, Desire Street, Love Street. Others, not so much. Like I said, he's a big gambler, so named this next street Crap Street. Did not go over well with the people in churches on Crap Street. Was eventually changed to Burgundy. Now, out here to your left, in the middle of the street in New Orleans, we do not call that a median. That is called a neutral ground. Anytime there's a strip of land in the middle of a street, narrow like this, wide like that, always going to be referred to as a neutral ground. So we're going to take a turn here and onto Rampart Street. So we're going to leave behind the French Quarter. The French Quarter is lovely, not best explored by bus. It's really not the way to do it. What we do, the river's going to again be to your right, so we'll be moving down river. I'm going to constantly remind you where the water is, because that's going to help you kind of orientate yourself and also sort of build a map in your head of where we are and what the city, how the city is spread out. Are So- you allowed to sell and buy the property here? Oh yeah. Like French Quarter Realty, there to your right. If you want to buy some, that's literally where you can do it. How much in the millions? Oh, yeah, it depends on the size. I mean, there's, 400 square foot studio places, and then there's, 12,000 square foot mansions. So, now, a couple of terms we're going to use today I want to get you acquainted with. One is free people of color. New Orleans had a large population of free people of color, primarily from Europe and Haiti. Most of the Haitians coming over after the slave revolt there. The slave revolt in Haiti kind of set in motion the Louisiana Purchase, because it basically made Napoleon give up on his dream of a Western Empire. The Louisiana Purchase, at the time, the U.S. was just trying to buy the city of New Orleans for $12 million. France countered with the entire Louisiana territory, basically the middle third of the continental United States, for Gần lại chỗ
mà kêu là morning call thì cái người xe bus thì họ nói là cái chỗ này cái bánh tiêu nó cũng rất là ngon lắm, để morning call ra để mình đi vô mình thử coi nó ngon cỡ nào. Mà ông tài xế ổng khen rất là nức nở nha. Thì ở New Zealand thì lúc nào nó cũng đòi là vaccine call trước khi đi vô trong, để mình vô trong rồi mình đưa cho họ cái thẻ mà để mình chích ngừa đó, họ mới cho vô trong được, chứ còn không thì họ sẽ không có cho mình vô trong á. Cả nhà Amanda mới vừa order được bánh tiêu á. Beignets. Để mẹ ăn thử coi chỗ này nó có ngon không nha. Mà cái ông xe bus ổng giới thiệu quá chừng luôn, ông nói chỗ này ngon lắm. Vừa nóng, vừa giòn, vừa béo. Mẹ đã phải rắc thêm đường á. Nó có một cái chỗ nữa nó nó gọi là cà phê Du Monde á. Nhưng mà chỗ đó thì đông người quá. Thì theo như Amanda nghĩ thì chỗ này ăn cũng ngon lắm đó cả nhà. Kêu là morning call. So delicious. It's very good. Good. Yeah. Right. Yeah. Beignets của Louisiana là rất là đặc biệt nha. Ngon lắm á. Cái này mình kiếm được cái mới này. đi tour kiếm được cái mới. Cái người giới thiệu được cái mới. Nhờ ông bác tài xế á, ông giới thiệu, ông ngừng lại cho mình ăn luôn á. Chứ mình đang ở trong xe bus, mình đang đi tour á, chứ đâu phải là mình ở đi bộ ở ngoài đâu. Giới thiệu ông nói cái chỗ này ngon. Mà ngon thiệt. Ngon hả? Giòn quá ha. Giòn mà nó không có kiểu mà loại cái bột nó dày. No greasy, yeah. This is good. How we doing? It's very good. Thank you. Excellent. Love them, yeah. I do need to collect payment from y'all. Okay? Yeah. Sure. Let's see. There you go. So is that a microphone? Okay. Yeah. I thought so because he was filming you and you were in front of him and you were still talking and I was like, I see what's happening. Yeah. So you'll owe $50. Pay him. Pay the rest, yeah. I forgot. That's okay. Do you think Cafe Du Monde and this is the best? This is better than Which one? I like these better. you like this better? I mean, obviously, we're all down to personal choice. Really? I also like this better because it's just not overrun with tourists right here. It's definitely more of a local place. But I legit just think the beignets taste better. And not too many people, you know. Yeah. Yeah. You don't have to stand there. You saw that line. Holy Yeah. Ugh. Who wants to deal with that? I like their coffee. They have the gumbo too. Oh, you did? Oh yeah. They Hot tea. You can also They have the gumbo, Yeah, you red have more meat, something like food that you can
get here, you know, if you get some red beans, some gumbo, whatever. The driver, they just got order one gumbo. Ăn cái bánh xong uống ly nước trà cả nhà, ngon lắm luôn. So how long have y'all been in Lafayette? I've been Lafayette 24 years, Oh, and my okay. husband Oh, wow. 30 years. Oh wow, all right. Coffee car in Baton Rouge. Yeah, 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 that's a good too though. I like it. Can I get your zip code, please? 70506. 70506. Gotcha. So y'all come to New Orleans often? No, this is my first time. Really? No, it's not like first time in French Quarter, Oh, but okay. not like New Orleans. New Orleans Yeah. like is about 5 times, but Okay, not like okay. here. This is my first time, but I love it. Thank you for watching this video. We had so much fun in New Orleans. Like, share and subscribe if you enjoyed this video. Cảm ơn cả nhà đã xem video của Amanda. Ủng hộ Amanda bằng cách nhấn like, share and bấm chuông cho Amanda để Amanda có tinh thần ra nhiều video hay hơn nữa nha cả nhà. Bye bye cả nhà, hẹn gặp lại.